Hầu như mọi người lái xe khi trời mưa chỉ biết bật mỗi cần gạt mưa. Ghi nhớ ngay 3 quy tắc an toàn để lái xe khi trời mưa bạn nhé. Đầu tiên, tắt chức năng tự khởi động của xe. Thứ hai, bật chế độ sưởi kính chắn gió. Thứ ba, bật đèn sương mù để tăng thêm cái điều kiện chiếu sáng cho xe. Lưu ý, đừng nhớ bật nhầm đèn ưu tiên bạn nhé. Cuối cùng, bật chức năng làm khô gương chiếu hậu. Đừng quên nhấn like và follow kênh Siêu Thị Xe Tải để cập nhật những thông tin hữu ích về xe mỗi ngày nhé.